Kính thưa quý vị anh chị và các bạn thân mến. Sau 15 ngày em có cắt tỉa cái tán lá của nó đi và có tỉa đi một cái cành để mình dâm ủ rồi. Thì hôm nay em bắt đầu quay về em ghép. Thì ở đây em có chuẩn bị được 5 loại màu rồi nhá. Màu cam, màu vàng và màu tím Huế, màu sắc pháo, màu trắng. Thì trước mắt này cái ghép 5 màu đã. Đây thì ý định của em thì sẽ làm theo một cái vòm tròn như kiểu mọi người hay làm ấy. Thì mình sẽ cần phải cắt tỉa những cái tay này đi cho nó gần như là nó bằng nhau, cho nó thẩm mỹ một chút. Thì do quá trình mình cũng cắt tỉa được 15 ngày rồi nên là bây giờ thân cây nó nhiều dinh dưỡng, nó đang bù nước này, đang mọng nước này ạ. Thì em sẽ thực hiện là hai cách ghép, đó là ghép ngách và ghép V. Ở cành này thì em sẽ ghép theo phương pháp ghép ngách. Đây bên này phải cắt ngắn đi cho nó cân đối với bên cắt lúc đấy. Thì các bạn thời tiết bây giờ là đúng là thời điểm để ghép hoa giấy ạ. Vào tháng 9 tháng 10 âm lịch thì lượng độ ẩm thì nó không được cao lắm, độ ẩm rất thấp và nó không có cái nắng khắc nghiệt của mùa hè. Vâng, và cũng nó chia sẻ luôn là những cái đầu cành mà chúng ta cắt đi thì bắt buộc chúng ta phải dùng cái keo liền sẹo này nhá. Keo liền sẹo này là để nó giữ ẩm này và nó không bị khô đầu, không bị khô xuống tận ở dưới thân đấy. Lúc nào nó có độ ẩm thì cây nó mới nhiều đủ dinh dưỡng. Vì thường thường chúng ta hay ghép vào gần với cả cái đầu cành mà. Đây ở cái cành này thì em thực hiện là ghép V nên em không bôi keo. Ở đây em có sử dụng dao lam. Dùng dao lam này để cho nó có độ sắc bén và nó sẽ không bị chảy xước ở bên phần trong khi mình tách. Dao lam là nó mỏng, nó sắc lắm. Cái thứ hai là dao lam này nó mỏng nên là nó không bị toác cái V này ra. Thì mình ghép cái cành vào thì nó mới khít được. Vâng, về phần mắt ghép ấy, thì em có đi khoảng 5 cái cây thì chọn được 5 cái cành. Thì bắt buộc phải chọn những cái cành mắt ghép sống này nhá. Mắt ghép sống này thường thường là thì mọi người cứ để ý kỹ là ở dưới cái gai ấy hay là trên cái tàu lá nó có cái chồi ra rồi đấy. Nó đẩy cái chồi ra rồi thì gọi là mắt ghép sống ấy. Thì mình sử dụng cái mắt ghép sống này thì nó rất đảm bảo luôn, là nó sẽ nảy mầm và đâm chồi nó sớm. Mình cũng dễ quan sát. Cái này chúng ta gọt làm sao để cho cái độ nó vát giống kiểu cái tam giác ấy. Nó phải cân xứng thì nó khi nó vào cái cành V kia thì nó mới không bị lệch, không bị hở. Nếu mà thường thường ghép V thì chúng ta sẽ dùng được hai mắt, là hai cái mầm ấy. Còn ghép ngách thì chỉ cần dùng một mầm thôi. Đây mọi người đặt làm sao để cho nó khít hai cái mép vào nhau nhé. Và mình quan sát kỹ là nếu không để nó nhìn đến cái khe hở. Không có để khe hở thì chúng ta có thể là rút ra, chúng ta nạo lại ở cái phần bắt ghép cho nó khít vào. Thì sau thì nó không bị khô. Ở đây em sẽ dùng băng ghép cây này quấn cố định thật chặt như kiểu là mình buộc vậy đấy.
Sau mình có gió có máy thì hay là ai có va chạm vào thì nó không bị bật. Đây sau khi ấy thì em vẫn quấn kín vào này và sẽ quấn hết toàn bộ phần mắt ghép. Mọi người để ý quấn làm sao mà để cho nó hở cái mắt ghép ở dưới cái gai ra nhé. Nếu mà có quấn kín quá vào rồi ấy, thì chúng ta sẽ dùng dao tem, chúng ta lẩy cái phần đấy ra, phần dưới cái gai ấy, thì sau rồi để nó đùn mầm ra, không bị ẩm quá là nó sẽ bị thối đấy. Vì thời tiết hanh khô nên cái quấn kỹ này cũng không ảnh hưởng gì đâu. Vâng, thì vừa rồi là em có thực hiện là ghép cái mắt gọi là ghép V, còn bây giờ là sẽ thực hiện là ghép ngách. Ngách ở đây thì em cũng chả biết thế nào, thì thấy mọi người cứ nói vậy, cũng có ông anh ông ấy chỉ, ông bảo ghép kiểu này là ghép ngách. Thì chúng ta sẽ gọt hai cái đường ở cái phần thân ra, chéo song song nhau ra thì nó cũng có một cái ngách ở dưới. Cái phần mắt ghép này thì mọi người phối màu thế nào theo sở thích của mình nhé, chứ cái này cũng không ai dạy ai được cái phối màu được, cứ đâm lung tung các loại màu vào thì kiểu gì nó cũng ra, mà sau mình vẫn uốn. Đây bên ghép ngách này thì em cũng gọt một bên cao một bên thấp, và cũng phải độ vát nó phải bằng nhau, song song nhau, để mà sau khi mình đi vào cái ngách kia thì nó không bị hở. Và cành già thì chúng ta chỉ cần ngắn thôi, cành già chúng ta chỉ cần vót cái mắt ghép ngắn thôi. Đấy, em đưa vào em ngắm cho nó khít vào, xong rồi chỉnh cho nó cân đối và không bị hở là được. Sau đó chúng ta dùng băng mình lại cố định lại. Thực ra làm cái ghép ngách này nó sẽ khó hơn là ghép V, nhưng mà độ xác suất gọi là an toàn cao hơn ghép V. Mình sử dụng cái cách ghép ngách này thì ghép được ở mọi tư thế, gọi là mọi cái dáng cây, bất kỳ một cái điểm nào ở trên cây mình có thể là mình ghép được. Cũng giống như là ghép những cây ăn quả ấy, thì chúng ta rỉa mắt ra ấy, thì chúng ta ghép. Còn đây thì mình ghép ngách thì mình cũng trích từ thân, cũng tùy thuộc vào địa thế của cây thì mình mới làm được. Mà ở bên này là cái cành nó có lon hơn cành kia, vì nó là cái tay của cái cành chính thì nó có thể là lon hơn, thì chúng ta sẽ phải tách cái phần vỏ này nó dài ra. Đây cành này em nhớ nó là cành hoa trắng, bây giờ em sẽ cho thêm màu hồng vào, ghép mắt hồng vào.
Không biết sau này nó có ra màu phớt hồng không. Nếu mà nó ra phớt hồng được thì lại đẹp mỹ mãn luôn. Thực ra cái ghép này cũng có xác suất lắm. Nếu mà chết thì chúng ta có thể ghép lại. Đây thì em cũng sẽ là thực hiện là ghép ngang nhé. Cũng vẫn là ghép ngách nhưng mà ghép ngang. Vâng, thì ở bất kỳ mình có cắt ở cái đầu cành nào ấy thì mình vẫn phải nạo đi cho mình bôi keo. Bôi keo này nó giữ ẩm mà em không biết là trong nó có những cái chất gì mà nó cũng tốt, vì dùng cũng lâu lâu ngày rồi cũng thấy nó hiệu quả, nên em cứ áp dụng làm theo thôi. Ở với những cái tư thế ngang như này thì mình cũng trích ở trên nhá, đừng trích thân ngang thân. Trích ngang thân khó quấn, nước có vào nó hỏng. Mình cứ trích ở cái bề mặt trên của cái cành này. Thường thường là mọi người sẽ không ghép vào ngang thân như này, vì nó như là cái xác suất của nó sống nó cũng không đạt được cao, chỉ có ghép ở thế đứng. Vâng, bây giờ cũng là gần đến tháng 10 rồi, cuối tháng 9 âm lịch rồi. Nói chung là nắng này bây giờ cũng gần như là nắng hanh, nên sau khi mình ghép xong thì mình vẫn phải dùng một lượt giấy mình bắn bọc nó vào, cũng như kiểu là người dân trồng cây ăn quả, người ta hay bọc để chống xám chống nám. Đây thì cứ cân đối làm sao cho cái mắt ghép này, cái cành ghép thì nó khít vào nhau thì là sống. Nói chung là chỉ đơn giản thế thôi. Và quá trình bảo quản không bị mưa, không bị ẩm quá, không bị nóng khô quá là nó sống rồi. Quá trình này ghép trong khoảng tầm 1 tháng giờ thì mọi người không nên tưới gì vào cây nhé. Nước cũng không tưới, trừ khi mưa quá thì chúng ta phải che phải đậy thôi, vì tưới vào là nó mọng nước, nó thối cành. Và trong quá trình ủ ni lông mọi người cũng để ý độ ẩm ở trong cái túi ni lông ấy. Nếu mà thấy nó bốc hơi ở trong cái túi ni lông nhá thì lại phải thay cái túi ni lông, lộn ngược lại cái túi ni lông, hay là mình dùng túi ni lông khác mình thay, chứ không là nó mốc hết ở phần cái mắt ghép ở trong đấy. Cái này cũng là kinh nghiệm của anh em chơi cây ở bên Văn Giang, anh em làm vườn thì người ta chia sẻ, thì em hôm nay cũng lên đây chia sẻ ở trên này, thì anh em cho ý kiến đóng góp xem mình nên làm như nào. Đây thì em có dùng cái giấy này, xong là em dọc làm 8 ra em che. Ui, vừa tầm đủ 8 cái mắt ghép. Thì mình dành làm 8 là mình cho mỗi một mắt một miếng cái giấy A4 này. Thì thực trạng là nhiều, nếu mà anh em nào mà có mái che bằng túi đen rồi ấy, lưới đen rồi ấy, hay là trên cái mái gì đấy thì mình không cần bọc như này, nhưng đây em làm ở giữa ngoài rời.
thì nói chung là cũng tùy từng địa điểm và tùy từng cái cây ý, gọi là vị trí của cây. Có những cái cây cao thì mọi người sẽ áp dụng theo kiểu khác. Ở đây cây của em là cây thấp và lùm thì nó cũng thấp, lùm nó bé, tán đấy, tán nó bé thì em có thể ghim xong là em dùng một cái bao ni lông to phủ kín hết. Còn ở những cái tán cây cao ấy mà không thể chùm được một cái ni lông hết ý, thì mọi người sẽ phải dùng những cái túi ni lông to hơn mà bọc từng mắt ghép một. Đây em đã hoàn thiện đấy, và bây giờ em chỉ việc phủ cái ni lông này lên. Phủ một phát hết tán cây luôn. Và trong quá trình này thì mọi người như lúc trước em có nói là để ý độ ẩm ở trong nhé, không nó mốc hết đấy. Vâng, vậy là em đã hoàn tất các bước để ghép cái cây hoa giấy 5 màu này rồi. Thì video của em xin được dừng lại ở đây. Em sẽ sau 3 tháng hoặc là hơn thì em sẽ quay cái điểm kết của nó là sẽ ra hoa. Thì mời quý vị anh chị và các bạn đón xem ạ. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị anh chị ạ.